Nếu mà anh có một món quà anh đem tới tặng cho một ông hàng xóm, mà nếu mà ông không nhận cái hộp quà đó, thì cuối cùng món quà đó của ông hay là của ông hàng xóm, thì người đàn ông đó mới nói là thì nó vẫn là của tôi. Và Phật Thích Ca nói tiếp, vậy thì những cái lời mà hồi nãy ông nói với tôi đó thì tôi không nhận, thì nó vẫn là của ông chứ không phải là của tôi. Xin chào cô chú anh chị. Chào cô chú anh chị và các bạn đến với kênh Vũ Đen. Chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hôm nay con muốn tâm sự đến cô chú anh chị và các bạn đôi điều về thầy Thích Minh Tuệ. Con thấy có nhiều người bình luận ở trong cái kênh của con về thầy Thích Minh Tuệ, nói chúng mày là u mê, người ta đi ăn xin như vậy mà chúng mày cũng tung hô. Tôi không biết là mọi người suy nghĩ sao, chứ riêng con, tu như thầy Thích Minh Tuệ mới là đi tu. Có ai cho con biết được cái người nào mà tu đúng theo lời Phật Thích Ca Mâu Ni ngoài thầy Thích Minh Tuệ? Có cái người nào mà tu mà buông tất cả như Đức Phật ngoài thầy Thích Minh Tuệ? Hãy dẫn chứng cho con xem một người nào đó để con biết cái người đó là tu giống Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, rồi con quán chiếu về ngài Minh Tuệ để con xem ngài Minh Tuệ là có tu đúng hay không. Vì trước giờ con được biết là Phật Thích Ca Mâu Ni là cũng là người đi khất thực để nuôi bản thân và để tu hành. Trước khi Phật Thích Ca giác ngộ thành Phật thì Phật Thích Ca cũng buông bỏ tất cả vậy. Phật Thích Ca là một thái tử của một nước, tương lai trở thành vua của một nước, nhưng ngài vẫn bỏ tất cả. Đức Phật vẫn có gia đình riêng, có cha có mẹ, có vợ có con, nhưng tại sao vẫn buông bỏ tất cả mà ra đi? Nếu mà Đức Phật không chọn con đường đi tu thì tiền hay là vàng bạc của Đức Phật thì biết bao nhiêu là tiền, biết bao nhiêu là vàng, nhưng tại sao lại Đức Phật chọn con đường đi tu và đi khất thực, đi siêng ăn từng bữa để tu hành trước khi Phật Thích Ca giác ngộ trở thành Phật? Mọi người có thấy không? Thì thầy Minh Tuệ cũng vậy, thầy Thích Minh Tuệ cũng buông bỏ tất cả và cũng đi khất thực để nuôi thân, cũng ăn một ngày một bữa thôi. Nuôi thân là chỉ một ngày một bữa là được rồi. Còn nếu mà chúng ta ăn một ngày 3 bữa là chúng ta còn tham, chúng ta vượt qua cái nuôi thân rồi. Mà tại sao có con người đi khất thực xin ăn một ngày một bữa, không nhận tiền, không nhà cửa, ngủ ngoài cái địa, đi bộ hành từ Nam ra Bắc, từ Bắc vào Nam, vậy mà chúng ta lôi sư ra trách móc và nói sư tu không đúng? Vậy thì ai tu đúng đây? Hãy cho một cái bằng chứng, hãy cho một cái người nào đó để con biết là người đó tu đúng theo Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Tại sao con hay nhắc là tu đúng là phải quán chiếu về Phật Thích Ca Mâu Ni? Vì tại vì Phật Thích Ca Mâu Ni là người giác ngộ, người tạo ra cái đạo Phật này, thì cái người nào mà tu đúng thì phải quán chiếu về Phật Thích Ca Mâu Ni. Mà tu không đúng những cái pháp tu của Phật Thích Ca Mâu Ni là thầy con cho cái điều đó là không thể giác ngộ được. Làm sao mà giác ngộ được? Cái người mà trở thành Phật là bậc giác ngộ, mà chúng ta không tu theo những cái pháp môn của ngài thì làm sao mà thành Phật được? Thì con hỏi mọi người đi, cái một người người ta không có giàu có mà người ta chỉ mình cái cách giàu có thì chúng ta có nên tin hay không? Thì chúng ta có nên làm theo hay không? Phải là cái người nào giàu có, đang giàu có nè, chỉ mình cái cách làm giàu có thì may ra chúng ta làm theo, chúng ta mới có tiền được, chúng ta mới giàu có được, đúng không mọi người? Trước giờ con chẳng tin và con chẳng nghe cái người nào mà tu hành mà nói để con lọt lỗ tai cả. Có chăng là thầy Pháp Hòa, còn lại mọi người nhận tiền là con không nghe rồi. Nếu mà con nhìn vào, con xem cái hình ảnh của người nào đó mà thuyết giảng mà ở đằng sau là có những bộ bàn ghế rất là đẹp thì con không bao giờ con nghe. Vì các sư tu hưởng, đã tu hưởng rồi các sư tham, các sư chỉ nói những cái gì trong kinh sách thôi, chứ các sư không có tu hay là thực hành được cái gì cả. Nên những cái gì mà các sư nói thì giống như kinh sách thôi. Nếu mà các sư nói như trong kinh sách thì chúng con vẫn tìm trong kinh sách, chúng ta đọc ở trên mạng vẫn được mà, chứ đâu có nhất thiết phải đứng đó ngồi đó mà nghe các sư giảng được. Các sư phải tu, các sư phải thực hành nhiều vào rồi đạt được cái giác ngộ đó thì các sư mới giảng, nó mới có hiệu quả, nó mới có đúng được. Chứ kinh sách đó ai viết không được, viết là được thôi. Quan trọng là những người tu hành người ta tu và người ta thực hành, người ta giác ngộ được cái nào đó thì người ta giảng, cái đó mới là hay. Mọi người để ý đi, đôi khi thầy Thích Minh Tuệ chưa thuyết giảng đâu mà những cái lời tâm sự của ngài
đối với những người dân hay là những Phật tử mà đi theo á, là chúng ta nghe là chúng ta cũng thấy hay rồi. Đôi khi á, nó nằm ngoài cái kinh sách, nằm ngoài cái kinh điển, cái đó mới là hay. Cái đó là những cái gì mà Ngài Thích Minh Tuệ tu và giác ngộ được. Khi mà thầy nói á, thật sự mọi người nghe rất là hay luôn, chứ không phải là nói trong kinh điển không. Đôi khi một số video thầy vẫn nói trong kinh điển, nó nói cái này nói cái kia, nhưng thầy nói thôi, thầy tâm sự thôi, chứ chưa thuyết giảng cho ai cả. Vì thầy nói thầy chưa tu được cái gì cả, thầy vẫn đang trên con đường học tập, nên thì thầy chỉ tâm sự thôi, chứ thầy chưa thuyết giảng cho ai cả. Nhưng rất là nhiều người vẫn không hiểu, cứ suy nghĩ là thầy nói kia, thầy nói cái nọ, thầy vẫn trên con đường học tập, chứ thầy chưa giác ngộ đâu. Đôi khi cái sự chỉ trích của mọi người nhắm vào Ngài Minh Tuệ, thì người dân hay Phật tử theo đạo Phật người ta rất là bức xúc. Không phải là ở đất nước Việt Nam của chúng ta không đâu, mà những người nước ngoài á, người ta vẫn yêu mến và kính trọng thầy Thích Minh Tuệ. Những cái điều mà thầy Thích Minh Tuệ làm được rất khó ai có thể làm giống như Ngài Minh Tuệ. Có một cái cô ở nước ngoài gọi điện về tâm sự với con, nói về vấn đề là của những người chỉ trích hay là những người trách móc hay là những người nói xấu bôi nhọ thầy Thích Minh Tuệ, và cô rất là bức xúc. Và cô muốn gửi cái đoạn ghi âm của cô này đến cộng đồng mạng để mọi người cùng nghe với con nhé. Mami chứng minh cho con nghe luôn, cho con coi luôn phải không? Mami nói là ông Ngài Minh Tuệ đã chết rồi. Thân xác đó là ở bề trên mượn thân xác của Ngài Minh Tuệ để xuống dưới trần gian giáo hóa cho mọi người. Thì Mami có nói với con mấy cái clip trước phải không? Ông là Phật, chứ ông không phải là người đơn giản cho mọi người nói đâu, mọi người chửi mắng đâu. Giả lại Ngài Minh Tuệ đã biết được chuyện gì xảy ra, Ngài phải nên cảm hóa tất cả cho mọi người biết hết luôn. Thầy tu nào cũng vậy hết á. Mami nói thật, Mami không binh thầy tu đâu. Thầy tu nào cũng vậy, nước trong nước ngoài nước nào cũng vậy. Tu, nếu thật sự thầy đó tu, thầy đó ngày làm tối tu, Mami tin. Phải cong lưng ra làm lên chùa xây tượng, Mami tin. Còn tu mà ngồi mà chờ đồng tiền của dân thì không phải những thằng đó là những thằng hút máu của dân sao? Con nghĩ đi, thấy không? Bởi vì Mami không có tin thằng thầy chùa nào hết. Thật sự mà nói luôn á. Kế tới đây Mami sẽ đi một cái chùa bên nước ngoài của Mami nha. Mami sẽ đi tới cái chùa, Mami sẽ hỏi có mấy ông thầy chùa trả lời với Mami sao. Tại vì Mami thắc mắc lắm. Mấy thầy đi tu cũng phải đi làm, chứ đâu phải là đi tu mà ngồi đó ăn tiền của dân, mà ngồi đó mà ăn mà xây lên cái này mua thêm cái kia, đâu có được không? Mami không chịu đâu. Ngài Minh Tuệ là ở bề trên xuống đó. Ngài là ở bề trên xuống, chứ không phải là thầy Minh Tuệ. Cái thể xác của Ngài Minh Tuệ đó là ở bề trên, người ta cảm của người ta vô rồi, người ta xuống dưới trần gian để người ta coi rồi. Ở trên người ta đã thấy hết rồi, người ta đã biết hết rồi. Người ta thấy dân khổ quá, than van khóc lóc bất cứ chỗ nào, cho nên đó người ta sẽ xuống rồi đó. Con thấy không? Cho nên không thể nào đụng tới Ngài Minh Tuệ được đâu. Bây giờ tất cả nước nào cũng vậy, ai mà động tới Ngài Minh Tuệ một tiếng thôi thì lại có một cái nạn nọ, mất tài sản hay mất hết tất cả luôn. Bởi vậy đối như là nước trong nước ngoài nước nào cũng vậy, mình phải nên chấp nhận cái đó là Phật. Con thấy không? Ai mà chỉ cần mở miệng cái câu hơi nặng một cái thôi là bắt đầu có một cái nạn xảy ra. Mami nói với con đó, không gỡ được. Coi như là ông Ngài Minh Tuệ bây giờ là ổng, coi như là ổng cứ ai cũng muốn nói gì tới ổng cứ nói, ổng bất biết. Tại vì ổng đã ở trên bề trên, ta mượn xác ta xuống rồi, ta đâu có cần thiết phải nghe đâu. Nhưng mà dân dân nghe, dân dân đánh, dân dân nói, dân dân binh, thấy không? Để coi chọn lọc phần tốt với phần xấu, phần nào nhiều hơn. Thế ngày hôm nay là ông Ngài Minh Tuệ đã chứng minh cho dân biết rằng là phần sạch nhiều hơn phần dơ. Thế là ông cảm hóa những cái người phần dơ đó liền, ông rửa tẩy liền, có thấy chưa? Bởi Mami nói với con là ông không phải là dân bình thường đâu con. Ông Ngài Minh Tuệ không phải là bình thường đâu, không phải là giống như mình tưởng tượng là ông Ngài Minh Tuệ, không phải. Ông là Phật đó. Cái như con thấy không, ông xuống ông đi thanh lọc không? Ông thanh lọc là bên nào nước làm sao, bên chỗ dơ chỗ sạch đó, ông thanh lọc cho chứng minh cho bà con biết đó. Là bây giờ phần sạch nhiều hơn phần dơ thì ông rửa tẩy những cái phần dơ đó liền, có thấy không? Cho nên ông Ngài Minh Tuệ không có đụng được đâu. Bất cứ ai lớn hay nhỏ, giàu hay nghèo mà đụng tới ông Ngài Minh Tuệ thì rồi sẽ biết được chuyện gì xảy ra, có thấy không? Tất cả đều tan nát hết.
không phải là đất nước Việt Nam đâu, mà tất cả các đất nước luôn. Mà ngay đất nước của Mami đây nè, Mami thắc mắc cái ngày hôm qua, Mami chỉ thắc mắc là tại sao đi tu ông ngài Minh Tuệ đâu có cái gì đâu, ông cũng tu được, ông cũng sống vậy. Mọi người thấy cô này chia sẻ như thế nào ạ? Mọi người đồng ý với những cái lời chia sẻ hay là đồng tình với những cái ý của cô á thì comment số 1, còn không đồng tình thì comment số 2. Cái ý của cô nói á, ngài đã thành Phật rồi đấy, nên những ai mà đụng chạm hay là nói xúc phạm đến ngài Minh Tuệ thì tất cả đã nhận được những cái hậu quả xứng đáng rồi. Và cô á không có tin tưởng vào những cái người thầy tu ở trong chùa. Đa số những người tu ở trong chùa á là tu hưởng, nhận tiền của ba tánh mà không có lo tu, lo xây kia mua cái nọ sắm sửa trong chùa mà không có lo tu, nên cô không có tin tưởng được. Nên khi thầy Thích Minh Tuệ xuất hiện thì bắt đầu cô cũng yêu mến và cô rất là kính trọng thầy Minh Tuệ. Đôi khi những người nước ngoài người ta coi qua những cái video của thầy Thích Minh Tuệ thông qua các bạn YouTuber thôi là người ta đã cũng ngưỡng mộ và kính trọng rồi. Vì những cái điều mà thầy Thích Minh Tuệ làm khó ai có thể làm được. Vì cái việc mà ăn một ngày một bữa thôi đó, không nhận tiền, ngủ ngoài nghĩa địa hay là ngủ ngồi thôi đó là khó có ai có thể làm được. Đó là lý do mà nhiều người rất là yêu mến ngài Minh Tuệ, trong đó có con. Những cái điều đó thật sự trước giờ con chưa thấy ai làm được luôn á. Vì trước giờ mình thấy mọi người tu ở trong chùa không à, làm sao mình thấy được cái cảnh trong đó được. Đôi khi cái việc tu hành mà đi như thầy Thích Minh Tuệ á thì nó mới biết được là chúng ta đã đạt được cái cảnh giới nào rồi. Đôi khi mình đi ngoài đường á, người ta sẽ bố thí cho thầy, còn một số người ta đâu có bố thí đâu. Đôi khi người ta chửi thầy nữa, người ta đánh thầy nữa, nhưng thầy vẫn chúc người ta hạnh phúc, thầy vẫn hoan hỷ. Thì thử ai có thể làm được như thầy hay không? Từ khi thầy Thích Minh Tuệ xuất hiện đó, thầy chưa đụng chạm tới Phật giáo, chưa đụng chạm tới bất kỳ ai luôn. Vậy mà có các sư lại lên tiếng và nói biêu xấu thầy Thích Minh Tuệ, nói những cái lời không tốt về thầy Thích Minh Tuệ. Cuối cùng cái hậu quả là các sư lại gánh chứ không ai cả. Vì các sư làm cái việc không tốt mà các sư lại lên chê bai hay là nói xấu thầy Thích Minh Tuệ, thì chính các sư là cái người phải lãnh những hậu quả đó chứ không phải là thầy Thích Minh Tuệ. Mọi người xem bộ phim cuộc đời của Phật Thích Ca Mâu Ni đi, nó có một cảnh là Phật Thích Ca Mâu Ni đi khất thực, có một cái ông đứng ra ông chửi, ông không cho ăn, ông không có bố thí gì cả, còn ông chửi Phật Thích Ca Mâu Ni nữa, ông phỉ báng Phật Thích Ca Mâu Ni luôn. Và ông nói tại sao tôi phỉ báng ngài mà ngài không có nói gì cả, mà ngài vẫn chúc tôi an lành hạnh phúc. Thì Phật Thích Ca thuyết giảng cho cái ông đó, nếu mà anh có một món quà anh đem tới tặng cho một ông hàng xóm, mà nếu mà ông không nhận cái hộp quà đó thì cuối cùng món quà đó của ông hay là của ông hàng xóm, thì người đàn ông đó mới nói là thì nó vẫn là của tôi. Và Phật Thích Ca nói tiếp, vậy thì những cái lời mà hồi nãy ông nói với tôi đó thì tôi không nhận, thì nó vẫn là của ông chứ không phải là của tôi, vì tôi không nhận. Quay lại ngài Minh Tuệ đi, những người nào mà sĩ vả hay là nói xấu biêu xấu thầy Minh Tuệ thì thầy Minh Tuệ không có nhận đâu, thầy Minh Tuệ đâu có dùng mạng đâu mà nhận, thầy Minh Tuệ còn không biết đâu mà. Thì tất cả những cái lời đó đều thuộc lại của người nói ra chứ thầy không có biết, thầy không có nhận mà. Và trong cuộc sống cũng vậy, nếu mà chúng ta mà an lạc được, chúng ta hạnh phúc được là nhờ chúng ta không nhận những cái lời xấu hay là những cái lời người ta nói không tốt về mình. Thật sự mình đừng có quan tâm, thì những cái lời đó là vẫn là của người ta chứ không phải là của mình. Khi nào mà mình tức giận mà mình nổi giận lên đó, đó là mình đã nhận những cái câu nói, những cái lời xúc phạm của người ta đến với mình. Đó là những cái điều mà con học được từ thầy Thích Minh Tuệ. Thật sự bây giờ ai mà chửi con, comment nói xấu con hay là tức giận biêu xấu con vẫn ngậm im, con không cần trả lời. Vì mình không có nhận điều đó thì cuối cùng những cái lời đó là của người ta chứ không phải là của mình. Sống như vậy và là sống như vậy với an lạc, chứ không phải khi người ta nói một cái điều gì đó mình lại tức giận lên, mình cáu giận lên, chứng tỏ là mình đã nhận những cái điều tiêu cực vào trong đầu của mình. Cái điều đó là thật sự là không có tốt. Một số người ta nói con á là cái dân u mê, mày ngu mày không biết gì, thì thật sự con cũng chẳng quan tâm. Những cái gì con học được từ Thích Minh Tuệ thì con cứ học, còn người ta không học được thì cái chuyện của người ta, con cũng chẳng phải phân tích hay là ngụy biện hay là trả lời những cái câu đó của người ta. Cái câu đó con không quan tâm, vì người ta không học được cái gì thì kệ người ta nhìn nhận vào cái sự việc đó tiêu cực, còn con là nhìn nhận cái sự việc đó tích cực hơn. Con học từ thầy Thích Minh Tuệ rất là nhiều, đó là lý do mà tại sao con phải đi nghe những cái lời chỉ trích đó. Đôi khi những cái lời chỉ trích đó con vô con like và con tim luôn, để cho những cái comment đó tự động trôi qua và không nghĩ ngợi gì nhiều. Cuộc sống nó là vậy đó. Đôi khi chúng ta phải biết quan tâm đến mình nhiều hơn, đừng có quan tâm đến những cái lời của người khác nói về mình. Mình sống cho mình chứ không phải là mình sống cho người khác. Người ta có cuộc sống của người ta, mình có cuộc sống của mình. Mình học từ thầy Thích Minh Tuệ, học được những cái gì là quyền lợi của mình, tốt cho mình chứ đâu có tốt cho ai. Còn người ta không học được thì kệ người ta đi,
đâu có nhất thiết là mình phải phản biện lại, đâu nhất thiết là mình phải tranh cãi lại. Vì vốn dĩ nếu mình tranh cãi một cái người mà người ta không hiểu mình thì mình có nói hoài người ta vẫn không hiểu. Thà mình để những cái lời đó mình nói về cái vấn đề tốt hơn, mình nói về những người nào quan tâm và những người nào thích nghe mình hơn, thì cái lời nói mình mới có giá trị. Chứ mình nói cho người ta thì nó cũng chẳng có tác dụng gì cả. Mọi người thấy video con hay thì cho con một like và ủng hộ con bằng một nút đăng ký để con có động lực ra video mới hay hơn. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn rất là nhiều. Chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn ở video tiếp theo.